các bạn đừng ngạc nhiên khi mà thấy ở đây người ta hay treo những cái túi đồ ăn như thế này ở khắp nơi. Này là họ muốn con chim nó có một chút đồ ăn hoặc là chọc vào là họ muốn là cho nó ăn cho nó, vì là họ thích như thế thôi.